Trộn giá nào. Cũng tốt rồi, được ăn rồi đấy. Thế này là cũng được ăn rồi, thế này được ăn được rồi, sơ dán thì đẹp rồi, mình lấy ra để mà đấy thôi. Tốt rồi, đẹp rồi, quá đẹp rồi. Sơ dán này mình không đi bán nữa, mình sẽ đi biếu cho những người bị lũ lụt đang không đi ra khỏi nhà mua đồ ăn được, mình sẽ đi biếu họ, biếu những nhà bị lụt ở trong thôn. Có chỗ vẫn hơi ngắn nhưng mà thôi phải mang đi thôi, vì người ta đang cần thiết đồ ăn nhiều hơn nên là mình phải mang đi biếu họ trước. Hơi ngắn một chút nhưng mà thôi cũng ăn được, ăn cái này càng ngon. Được. Thơm quá. Cái này thì dài hơn, cái này dài hơn. Đẹp quá này. Chỗ này trắng rất đây, chỗ này đẹp quá. Hơi ngắn hơn. Vâng. Túi à? Thêm đi. Mình không thể cho hết mọi người được nhưng mà thôi thì được đến đây thì thôi, đây thì mình cũng không biết là có bão to như này.
Nếu mà biết có bao to như này mình sẽ làm nhiều hơn. Nhiều hơn để nếu không mọi người nhưng mà không biết là đã nhanh như thế rồi nhanh quá. Ôi, Dạ. làm gì đấy? Anh mới lên à? Vâng, em đang làm bẻ giá anh ạ. Thế thì là điện. May quá có bác lên đây rồi. Đây em vừa làm được có một mẻ thì được có gần này thôi ạ. May quá có bác lên đây rồi, em biếu bác gói về để ăn nhá. Ăn nhập thế. Này. Và nó cũng không được đẹp lắm đâu ạ. Em mới làm nên là mấy hôm nay kiểu mưa nó cũng thời tiết nó không được tốt đấy. Em được mấy gói đây anh ạ. Cân làm này gần mấy cân đỗ? Em làm chỗ này chưa đầy 1 cân thì được gần này giá. Thì bên cái chỗ em thấy xóm bên cạnh ấy họ ngập nhiều lắm. Em đang bảo là ngập cuối. Vâng. Em đang bảo là nếu mà em biết thì em làm nhiều hơn ấy thì em sẽ đi biếu cho những nhà bị ngập cô lập ở bên trong ấy, thì người ta cũng không đi ra ngoài mua rau mua giết được thì em muốn đi biếu cho người ta. Sao không được, còn gì. Vâng, thế thôi may quá có bác lên đây rồi thì bác mang về giúp em nhá. Rồi, anh xin cảm ơn. Và lúc nãy em cũng định là tí nữa qua nhà bác thì em mang đi, nhưng mà bác lên đây rồi thì em gửi bác mang về luôn. Thế. Vâng, hộ em. Vâng, thế hôm nay anh để rảnh rỗi thế, anh nghỉ à bác? Thì cũng không nghỉ gì nào mãi. Vâng. Ở chỗ anh có bị lụt ngập gì không? Lụt đến lúa rồi. Lụt lúa ạ? Vâng, em thấy xóm bên cạnh ngập hết lên tận nhà. Bên này cũng lúa. Vâng, em thấy bảo là Lúa chắc tôi hết rồi, qua dân đi vớt bó nên nó lên qua ngập hết. À thế ạ? Thế thì để em xem là có ai cần giúp đỡ không thì để em đi gặp cho họ nhỉ? Bắt đầu ta hôm nay gặp rồi. Vâng. Mai thì cần rủ nhau đi. Vâng, thì em cũng thấy người lắm, cũng thấy nhiều. Đây em biếu bác để bác mang về nấu hộ em nhá. Anh xin nhá. Vâng, thế về bảo bác gái của em nhá. Thế. Vâng. Thế nhá, anh về đây. Dạ vâng ạ. Thế em chào anh nhá. Dạ vâng ạ. Dạ vâng anh nhá. Thế không có gì đâu. Dạ vâng ạ. Trời bơi sạch đấy, đi vừa, đi vừa.
con là biết quang. Gặp hết cả nhà là sâu rồi. Gặp hết cả nhà thì mình sâu rồi. Anh ơi, đi gặp chỗ nào đây anh? Ôi rồi gặp thịt qua chui rồi này. Gặp hết rồi. Có thu được cái nào đâu. Không cắn rồi. Chả được cái nào đâu. Gặp hết rồi. Rồi, nước bên cạnh đây rồi này. Ôi, Nó đã có chầu rồi nó rút lên. đang lên tiếp. Lên tiếp ạ. Hôm nay lại chặn ốp này. Hôm nay lại chạy rồi. Ua. Em làm được cái giá ấy, thì em thấy cái khu của mình cũng được gặp ấy. Thì em mang sang biếu bác cái rau để mà xào để ăn. Em ơi. Nấu ăn thôi. Vâng. Đây em Rau bác. gặp hết rồi, chả có rau nữa rồi. Đấy, gặp hết thì em thấy gặp. Gặp đây để mở bia nấu ăn nào. Sầu quá em bé ạ. Nấu ăn nào. Ơi. Nào, Yêu hề. nấu ăn Đây đấy. này em này, em đi nấu này em. Chị cũng làm được ít lắm nên là mỗi người được một ít Ít này còn em ạ. hơn là không có. Ê anh ơi em xin phép để em đi đây ạ. Đây chị ơi, em có tí cá em Con dầu đi ăn dầu. Thôi thôi chị không lấy đâu. Chị ơi còn lấy đi. chị còn đi mấy ngàn nữa thôi. Chị mang về tối nấu. Chị không lấy nữa. Để em để lại để chị lấy đang Hôm nay đánh được nhiều mà, hôm nay nước ngập nè, đánh được chợ để hôm luôn. nay chị lấy được. Vì là hôm nay chị còn đi mấy chỗ Ơi chị nữa. cầm lấy em vui. Thôi chị đi mấy chỗ nữa ra rồi em cứ cắt đi. Các chị lấy nhá. Các chị xin. Con vào mặt đất nhá. Anh ơi em xin phép đi ạ. Đúng không? Đi ra mấy Để nhà. Thảo đấy nó sống. Mấy nhà bên kia của chị. Bé tôi bé. Thảo đấy. Bye bye em bé nha. Thôi em đi ạ. Đúng rồi. Em ơi để nhá, chị ơi. Chào các bạn nha. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nó vui rất nhiều. Nó vui rất hết ơi. Chị ơi. Chị ơi. Chị đấy. Chị đang nấu hết đây. Lúc mà nó ngập lên mấy hôm rồi chị. 3-4 hôm nay rồi. Càng ngày còn lên này. Em vừa bắt kia bắt bảo là ngập nước nó đang lên này. Bên bên cạnh bác vâng nước nó đang lên này. Cái đợt nước lên nè chị. Nước nó lên đấy. Mấy hôm nay rồi trả xuống rồi cứ em thấy ngập lụt ấy.
ơi, nên lúa nước có thấy như nào không? Chỉ có ít ngoài đồng nhưng mà cũng không, bây giờ không thể có bơi được ra mà thu hoạch nữa. Thế à? Thì em cũng làm được ít giá ấy. Thì em giới thiệu những ngày mưa gió. Thì bây giờ đợt này rau đang đắt thì cho thì chị xin nhá. Và đây là rau đắt mà nước cái này cũng vườn cũng không có rau ăn mà đi mua cũng không đi được. Và thì em cũng chỉ làm được ít thôi chị ạ. Nên là mong chị thông cảm. Tôi cho chị xin nhá. Cảm ơn nhá. Ăn tạm ạ. Vâng. Đây có không biết là làm cái nào mà cũng hay chơi ra. Việc nó hay đây. Đây thì cái này năm nào cũng được như nào thì thôi. Mấy năm nay rồi, năm nay thì nước to này mỗi năm có chỉ nước lần thôi. Năm nay là nước nó quá này không biết là trời có mưa nữa không mà được, nếu mà mưa là lại dâng lên, còn con bẹ này thì tiếng nữa là lên thôi. Nó hay nó cũng học nắng hay là ngày thứ sáu à? Thứ sáu thích này ngày hàng xóm nước lũ được ở nhà thì nhà nọ chạy nhà kia này thôi chứ chẳng đi đâu được. Là một cháu bé ở nhà để trông các cháu khỏi sợ nước không phải vào. Cố gắng thì nước nó lên chắc phải hàng chục ngày thì nước đấy thì chả ngủ nổi. Nước nồi này cứ bên nọ chạy sang bên kia, lúc lại chạy ra cổng lên nước. Và 1-2 giờ sáng lại thấy cá lấy muối ở bên kia muối cây bưởi rồi. thế ạ. Còn chả biết làm nào mà bắt được. Đấy nước nó lên cho nên là cá nó vào đúng không? Cá vào và sáng nó nước ít này là còn có khi con nó bay đầy chơi bơi đầy sân này. À thế ạ. Đàn đấy. Nhưng mà chả làm cái đấy. Rồi, thôi em xin phép em đi ạ. Vào uống nước đã rồi nó lụt này nè, đến hỏi thăm gia đình, cảm ơn cô nhá. Để cho chị rau nữa chị xin. Cảm ơn. Bác cố gắng trong giai đoạn nước lũ lụt như thế này. Xong rồi cũng cố gắng để mà cố gắng để mà Cái làm nó được nước xuống để đỡ ướt. Cố gắng để khắc phục cơn lũ này ạ. Cơn bão cơn to thì cái ba này nó to quá. Thôi em xin phép nhá. Chào nhá. Vâng ạ. Cảm ơn cô nhá. Vâng, em là lúc nuôi nhà chị đấy đang đấy. Lũ lụt vất vả lắm. này thằng này đây là bây giờ là chuẩn bị chuyển mà chưa chuyển chuẩn bị hết rồi Chị nhưng mà đây đang chuẩn bị đồ của các cháu này để chuyển đi, không mà mưa này đêm nữa là không ở đây được. Là hôm nay là phải chuyển đến đi ở chỗ khác đấy, không là nước nó lên này nguy hiểm nó không ở được nữa. Hết rồi, nước lên cao. Thương cho người dân quá, lụt ngập. Mà thôi chắc mình phải đi dòng thêm rau, nhưng mà lụt ngập này mình đã lụt hết rau ăn rồi, mình đi trồng rau. Này thì trồng rau khác rất không nào, hôm nay lại phải trồng rau đây này.
cho nó mát tại cần lửa to quá. Lừa này cầm cho nó sống. Lừa, được rồi. Người này thì làm sao nhất nó cứ phải mưa. No quá. Chìm hoa thấy